À, chào các bạn, tôi quay trở lại cái bài biển cạn này. Xin lỗi, lúc nãy đang quay thì cái máy nó bị hư, định quay lại nhưng mà nếu mà quay lại thì vì cái máy này không biết lúc nào nó hư, thành ra là nhiều khi quay lại là tới chỗ đó nó lại hư nữa thì hỏng, thành ra là phải tiếp tục. Cái chỗ đó lúc nãy tôi nói tới chỗ này, tức là bao giờ các bạn có 5-1 các bạn cũng đều có thể 2-5-1. Rồi. Tương tư biến chất. Đồ đàn thứ 7 em nào. Pha 7. Pha đàn 7. Cùng ngân biến tất. Ngàn năm nỗi đau. Đồ đàn thứ 7 em nào. Có biết nghi ngàn. Cô đơn biển cạn. Cũng được, nhưng mà theo tôi cái chỗ này thì vì ở đây chúng ta đã sử dụng 2-5-1 này rồi, không nên lặp lại cái này nữa. Bỏ. Rồi chúng ta dùng cái trên đây. Cùng tôi biến chết. Cùng em biến tan. Chuẩn bị 30 thứ. Bằng C7. Ngàn năm nỗi đau. 4. Cô mi mấy ngàn. Và đặt bảy cố đơn biển cả. Đúng không? Đó. Rồi. Nó chỉ có một vài cái chúng ta có thể cần phải giải quyết là các bạn thấy là cái này nó gọi là cái harmonic rhythm, có nghĩa là trong chúng ta thấy một khuôn nhạc chúng ta thường có hai nhịp âm. Ở đây đa số là như vậy. Và có những cái chỗ chúng ta chưa giải quyết được. Nó còn một khuôn nhạc nó chỉ có một hợp âm thôi, thì chúng ta cố gắng giải quyết cái đó để mà nó thống nhất thành mỗi khuôn nhạc chúng ta có hai hợp âm, đúng không ạ? Thì ngay cái chỗ này là chúng ta vẫn giữ ngay từ đầu này, pha thang 7 chúng ta có thể là gì, giữ cái pha thang 7 này, nhưng mà bass của mình là gì, la thang hoặc là si dán gì đó cũng là hợp âm này thôi, nhưng mà bass này là cái bậc ba của nó. Có người pha thang 7 nhưng bass là la thang. Có người đâu nhớ thương biển. À, cái này thì chúng ta lại làm lại bốn cũng sợ lại ha. Để qua mi chúng ta có C7. Ta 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 đi. Ta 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 đi. Đa 7. Yên lặng bắn về. Để tôi nhỏ bé. Cái này các bạn có nhiều cách, nhưng mà các bạn có thể để tôi coi. À. Trong cái bài mà tôi nói về cái diminished seventh chord, các bạn có thể ở đây các bạn có thể dùng C giáng diminished. Đó. Các bạn đi bass xuống tiếp tục. Son thăng. Mẹ mà những cái đau biến cho nỗi đau. Cái chỗ này đã đi như thế này rồi, không thể để cái C7 được nữa, bởi vì nó không có logic. Đâu. Thì chúng ta không có sợ gì hết. Giảm cái bass xuống nữa. Tức là cái đường bass nó sẽ giảm dần như thế này. Đâu. Lời tôi nhỏ bé, tiếng gió thét cao. C giáng diminished. Biển tràn núi đau. C. Nhưng mà nó bass là nó son hai. Xong giảm nó bass xuống nữa. Xong mấy tình em quá lớn. Hai. Vẫn những đam mê.
trái. Rê. Sống vèo nào nè. À ở đây chúng ta có thể 2, 5, 1 được rồi, thấy không? Thay vì pha thang 7 là 5 thì trước đó chúng ta mắc thêm một cái 2. Đây 5 nè. Mắc thêm cái 2. Biển xưa đã cạn vắng em trên đời. À để coi. Đúng rồi. Nắng em trên đời biển thầm than không. Đã năm mới tới cùng tôi biển chết. Bài này của tôi là giúp cho các bạn tìm cách các bạn nghe ở những cái điểm nào là những cái điểm 2, 5, 1. Đây là một cái vòng hòa thanh rất là quan trọng và rất phổ biến. Các bạn phải tập nghe được cái này. Thì các bạn thấy cái gì trong cái bài này gì? Đây, một điểm, một chỗ là 2, 5, 1 này. Hai chỗ này. Ba chỗ này. 4 chỗ này, 5 chỗ này, 6 chỗ này, đầy rẫy. Tôi nhắc lại là khi người ta hát lên cái giai điệu là trong đầu các bạn đã phải nghe được những cái chỗ 2, 5, 1 này. Đó, thấy không? Và bây giờ tôi đánh lại cái này để tôi phải nhìn cái lời, không nhớ. Có người từ lâu nhớ thương biển. Ngày xưa biển xanh không như bây giờ, biển là hoang vắng. Lời tôi nhỏ bé tiếng gió thét cao, biển tràn nỗi đau. Tình em quá đơn, sống cũng vỡ tan, đời tôi đánh mất. Giấc mơ không còn, biển xưa đã cạn. Vắng em trên đời, biển thầm than khóc ngàn lòng với tôi. Cùng tôi biển chết, cùng em biển tan. Ngàn năm nỗi đau hoa kiếp mấy ngàn, cô đơn biển cạn. Đó, tức là nó hết cái này, đoạn sau nó cũng vậy. Rồi, cảm ơn các bạn. Cái bài này thì nó bị cái này, nó có hai cái clip lận vì lý do là cái máy của tôi quay. Rồi xin cảm ơn, hẹn gặp lại.